Ui ơi, coi chiếc xe này nè mấy bạn. Wow. Ê khoan khoan coi kìa, nó xoay ngược 360 độ được luôn á, giống mấy anh hip hop xoay đầu, xoay chân nhẹ đó ngầu ghê chưa. Trời ơi, xoay mà không té mới hay chứ. Đã vậy còn có hai màu lận nha, xanh ngọc mát lạnh với cam siêu cháy luôn. Ban đêm mà nó bật đèn lên thì wow, sáng rực rỡ y chang xe biểu diễn thật luôn. Bánh xe tôi tổ bố luôn, chạy cái là dính chặt mặt đất không sợ trượt nha. Ai coi tới đây mà thấy ngầu thì nhớ follow liền nha, còn nhiều chiếc xe quái vật hay ho hơn nữa đó.